bên này Thiết Thủ và Tư Mã Hoàng Phần đang có một trận chiến kinh thiên động địa. Hai bên xuất chiêu liên miên. Tư Mã Hoàng Phần trúng quyền nhưng Thiết Thủ cũng không chiếm được thượng phong, phải trả lại một quyền. Trúng chiêu ngực Thiết Thủ có một vết chân đen. Chuyện này có liên quan gì đến vụ nổ ở Tây Môn Sơn Trang? Khi Thiết Thủ gặp truy mệnh. Nhị sư ca mua áo ở đâu vậy? Hắc yến này gặp lửa sẽ cháy bùng lên. Đệ dẫm phải ở đâu vậy? Hình như vết dầu này chảy ra từ một căn phòng hình như còn có gỗ. Chuyện này thật kỳ quái. Ta có một cách. Tẩu vi thượng sách. Nơi đây có chôn thuốc nổ. Tây Môn công tử muốn chết cùng chúng ta. Đại sư ca, mau chạy đi. Hỏng, đại sư ca đang bị trọng thương chắc khó thoát. Nếu không có nội công thâm hậu có lẽ hai người đã bị bế khí mà chết rồi. Đại sư ca, nghĩ rằng vô tình lành ít dữ nhiều, hai người đau đớn tuyệt vọng nhưng vì nhiệm vụ cấp bách nên phải đi ngay. Đại sư ca, huynh có linh thiêng thì hãy phù hộ cho bọn đệ tiêu diệt đám hung đồ này. Thập lý kinh lôi. Sát khí thật kinh người. Chỉ mất một huynh đệ mà Thiết Thủ đã trở thành một người hoàn toàn khác, lạ thật. Chịu chết đi. Đừng hòng chạy thoát. Quyền này của Thiết Thủ đổi đất mà lên đánh văng Tư Mã Hoàng Phần. Thiết Thủ huynh, nếu huynh có khả năng ban cho tôi một cây chết thì tôi rất vui lòng chờ đợi. Xin lỗi, tuy ta rất muốn giết chết cầm thú máu lạnh như ngươi nhưng nếu có thể ta vẫn muốn bắt sống ngươi. Tại sao? Lão tử ta tội ác tày trời, chẳng lẽ không đáng chết? Đơn giản vì ta là một bổ khoái, ta không thể giết người vì thù riêng. Ngoài ra ta có một điều đáng tiếc là không được làm bạn với ngươi, mặc kệ chính ta. Hoang đường, nếu là bạn thì càng phải tìm cách tiêu diệt ta. Xem ra ngươi không có nhiều bạn. Chi kỷ nan cầu, trên đời này chỉ có một người có bản lĩnh làm bạn với ta mà thôi. Tả Võ Vương, ý của ngươi là khi đạt được mục đích ông ấy sẽ giết ngươi. Đương nhiên, người như ta nếu không có điều kiện hấp dẫn ta đâu có chịu khuất phục. Thủ lĩnh đã hứa nếu ta giúp ông ấy làm nên đại nghiệp, ông ấy sẽ hủy diệt ta một cách tàn khốc nhất trước bá quan văn võ. Thử nghĩ em, được chết dưới tay một người có quyền lực nhất, còn cái chết nào sảng khoái hơn. Thủ đoạn của Tả Võ Vương khiến người ta lạnh mình. Thiết Thủ chợt cảm thấy rợn tóc gáy khi nghe Tư Mã Hoàng Phần nói. Nếu hắn đoạt được ngôi, hắn sẽ đổ hết tội mưu phản cho Tư Mã Hoàng Phần rồi tự tay trừ khử tên điên này. Như thế cả Võ Vương sẽ danh chính ngôn thuận lên làm vua. Một mũi tên trúng hai đích. Tư Mã Hoàng Phần kỳ thực là một tên điên, Tả Võ Vương đã nắm được điểm này để thu phục hắn mà không mất một cái gì hết. Thiết Thủ vẫn còn đoán một chi tiết khác. Tư Mã Hoàng Phần tuy là tên hiếu sát nhưng nếu không có Tả Võ Vương thì hắn không có khát vọng cuồng sát như vậy. Vì vậy Tư Mã Hoàng Phần cũng là người bị hại. Là nạn nhân của Tả Võ Vương. Ha ha, Thiết Thủ huynh chắc đã có thể lãnh giáo chiêu hậu sát cuối cùng của lão tử rồi chứ. Hoàng tử đệ tam kích. Trung cực lạc. Cái chết của vô tình làm thú tính của tên tiểu tử này trỗi dậy. Phải nhịn hắn một lát chờ cho hắn thoát khí rồi mới hạ thủ. Nghĩ vậy Đỗ Liên vừa đánh vừa lui để câu giờ. Hừ, chắc là hắn kiệt sức rồi. Trong lúc cô lập không viện trợ, bình tĩnh là chiến hữu duy nhất. Chậm có thể khắc nhanh, rồi sẽ có ngày con sẽ lĩnh ngộ ra được. Cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Buông vũ khí đầu hàng thì được miễn chết. Hừ, chính ngươi mới phải chết. Trong lưới đao lãnh huyết từ từ đưa kiếm ra chĩa thẳng đến cổ họng của Huyết Phượng Hoàng. Sao có chuyện lạ như thế? Hừ, ta không tin ngươi có thể địch nổi khoái đao của lão nương. Huyết Phượng Hoàng tỏ ra vô cùng lúng túng. Tả môn, đáng ghét. Đao của ta nhanh như điện chớp, sao kiếm của ngươi có thể đến trước? Ngươi đã dùng yêu thuật gì? Ngươi lầm rồi, kiếm của ta cũng không chậm hơn ngươi, điều quan trọng là trái tim. Trong phút sinh tử lãnh huyết ngộ ra được chữ chậm, cái quan trọng nhất là tâm của kiếm. Chỉ khi nào vứt đi sự tương cầu thắng mới có thể nhìn được chuẩn xác và phát huy hết đạo kình thần tốc. Tưởng chậm mà nhanh, đó mới là điều vi diệu của chữ chậm. Ngươi tưởng lão nương tin chắc, nếu là nam tử Hán thì đường chính phân cao thấp với lão nương đi. Cũng nhờ ngươi bức bách quá ta mới có sự đột phá.
xem ra ta phải cho ngươi tâm phục khẩu phục mới được. Được, 10 năm nay ta đã không có một trận chiến ra hồn rồi. Chiêu cuối của ẩn không nhận. Ẩn Phượng Liên. Hóa ra mình đã phán đoán nhầm chiêu của đối phương, cứ tưởng đó là binh khí nhưng thực ra đó là một sát chiêu. Thấy rồi. Khoái y nhất kiếm. Phong mang vạn độ. Lang tuyệt bá xảo. Sát cuồng đảo. Kiếm truyền kinh đào. 7 đường cuối cùng. Huyết Phượng Hoàng đã bị trọng thương. Thiên hạ đệ nhất khoái đao tiêu rồi. Chẳng lẽ hôm nay số ta đã tận? Không, ta không cam tâm, đành phải mạo hiểm. Trong phút sinh tử Huyết Phượng Hoàng giở chiêu cuối cùng, cởi áo khoác xuống dù là ai cũng không khỏi kinh ngạc. Trong phút sững sờ đó, cũng là cơ hội phản kích của thiên hạ đệ nhất khoái đao. Được nhìn thấy thân thể của lão nương, người cũng đáng ngậm cười nơi chín suối. Ám khí, chẳng lẽ vô tình đến? Hỏng! Thì ra người đến chính là Chu Bá Vũ. Huyết Phượng Hoàng trúng kiếm bắn văng đi. Người thích sạch sẽ cuối cùng lại vùi thây nơi dơ bẩn, kết cục như vậy chẳng lẽ là ý trời? Huynh đã cứu tôi, đa tạ. Hà tất phải khách sáo, vì huynh còn nợ ta một trận quyết đấu mà. Nhưng đó không còn là do chúng ta quyết định nữa rồi. Lãnh Huyết nói đúng vì mọi chuyện vẫn chưa kết thúc. Chính tà song hùng. Kẻ mạnh nhất đấu kẻ mạnh nhất. Vì sao Gia Cát tiên sinh lại tin rằng truy mệnh có thể xoay chuyển được tình thế? Thực lực của ta kém xa với Tả Võ Vương, nhưng Thế Thúc đã nói vậy chắc là có cái lý bên trong. Gia Cát tiên sinh, đến nước này ông còn ba hoa ư? Giao đấu thì lão phu ở thế hạ phong, may mà người tài cũng có lúc tính sai nên lão đây còn có cơ may. Chiêu cuối cùng của ông lại là tên bổ khoái này sao? Tuy nói vậy nhưng Tả Võ Vương cũng lo thầm trong bụng, vì suy cho cùng thì Gia Cát tiên sinh cũng là đối thủ đáng gờm. Bên trong còn có Huyền Cơ Vương gia, chỉ cần cho lão phu nói vài lời với môn sinh, tình hình sẽ thay đổi. Hôm nay đại cục đã định, tại sao ta lại cho ông một cơ hội lật ngược tính thế chứ? Thiên hạ chỉ có lão phu xứng đáng làm đối thủ của ông. Chẳng lẽ ông không muốn xem đối thủ có bảo bối gì à? Người biết ta chỉ có tiên sinh, lý do này khiến ta không kháng cự được. Đa tạ vương gia. Con qua đây. Gia Cát tiên sinh, rốt cuộc ông có pháp bảo gì? Thế Thúc có cẩm nang gì cho con à? Chẳng có cẩm nang nào đối phó được với vương gia, ta chỉ có một câu. Thế Thúc, chuyện này thật khó à nha. Không tức thị sắc, thua chưa hẳn đã là không thắng, con làm được không? Tuy chưa hiểu những lời Thế Thúc nói, nhưng chắc là không sai. Con sẽ cố gắng. Xin lãnh giáo vương gia. Đừng kéo dài nữa, xuất chiêu đi. Vương gia quả nhiên thoải mái, đã vậy truy mệnh đành. Đắc tội vậy. Chỉ vậy thôi ư? Tả Võ Vương rất tự trọng thân phận nên tư thế rất ngạo mạn. Tất cả mọi thứ đều nằm trong dự đoán của truy mệnh. Chàng xuất kích hai chân. Truy băng. Vương gia hừ lên một tiếng rồi tung chảo đón đỡ. Chỉ có vậy sao đánh bại được ta? Tả Võ Vương tựa hồ như tiện tay xuất chiêu, nhưng khiến truy mệnh khí huyết đảo lộn. Công lực đáng sợ thật. Bổn vương không muốn dây dưa, nếu ngươi chỉ có vậy thì mau chịu chết đi. Thái Cực Hư Thư. Tả Hữu Bất Phùng Nguyên. Chiêu thức của Tả Võ Vương chỉ là một chiêu rất bình thường. Không ngờ ván cờ này lại có hy vọng chuyển bại thành thắng. Truy ảnh. Định chạy đâu cho thoát. Truy điện. Khóe miệng truy mệnh nhỏ ra một dòng máu tươi. Chàng đã bị trọng thương. Gia Cát tiên sinh, chiêu cuối cùng của ông làm bổn vương thất vọng và tức giận quá. Dám đùa với bổn vương, chịu chết đi. Xuân Lôi Giác Âm. Lược thương, còn chắc chắn sẽ thành công. Chết nè. Nụ cười của y thật cổ quái. Chẳng lẽ có chiêu cuối cùng thật? Trong bóng trường của Tả Võ Vương, truy mệnh cố vận toàn lực để tìm đường sống. Vừa rồi rõ ràng tình hình rất tốt, sao lại để mất cơ hội này chứ? Chẳng lẽ vương gia sợ cái phía sau đến thế sao? Hóa ra Gia Lượng tiên sinh nói với truy mệnh chỉ là chiến thuật tâm lý, làm tinh thần địch rối loạn. Cái khó ló cái khôn, trong phút sinh tử lại có thể như thế. Người cứ đắc ý đi. May mắn không đến với ngươi mãi đâu.
Tả Võ Vương cũng đã phát hiện ra kế của Truy Mệnh. Ông tức giận đỏ mặt tía tai. Bên này Tư Mã Hoàng Phần cũng xuất chiêu cuối. Chiêu chưa đến mà luồng khí chết chóc đã ập đến Thiết Thủ. Đúng là tà môn. Thiết Thủ huynh, dù ai thắng ai bại thì chúng ta vẫn phải xuất một chiêu cuối cùng. Thiết Mỗ xưa nay chưa hề coi trọng chuyện thắng bại, ta chỉ muốn bắt ngươi về quy án. Hừ, ngươi đúng là một tên ngoan cố. Đã thế, ngươi cũng chẳng còn giá trị để tồn tại. Chết đi. Thập lý kinh lôi. Trong lúc đó một luồng cảm giác kỳ lạ len lỏi vào cơ thể Thiết Thủ. Cảm giác này làm ý chí chiến đấu của Thiết Thủ biến mất, chỉ muốn đón nhận niềm vui được chết. Hừ, thừa cơ hội Tư Mã Hoàng Phần đánh tới. Nếu công lực của Tư Mã Hoàng Phần như trước đây thì Thiết Thủ đã táng mạng từ lâu rồi. Hừ, giống hệt như ma quỷ. Nếu lặp lại lần nữa thì ta chết chắc. Xích thủ hung quyền. Thức cuối cùng. Nếu không là phút sinh tử thì Thiết Thủ cũng không dám dùng đến thức cuối cùng này. Không coi ra gì nhưng khi trúng quyền đầu tiên Tư Mã Hoàng Phần đã phải giật mình vì vùng da lưu lại ngọn lửa. Phát hiện nguy hiểm thì đã quá muộn. Quyền của Thiết Thủ như mưa rông giáng vào người Tư Mã Hoàng Phần. Đau đớn đến mức sảng khoái. Tư Mã Hoàng Phần lại càng điên cuồng hơn, phát kình đẩy văng quyền của Thiết Thủ. Trong lúc trọng thương nhưng kình lực của hắn vẫn không suy giảm như một dã thú đầu đen xông đến. Đa tạ Thiết Thủ huynh vừa ban cho ta một khoái cảm như thế, ha ha ha. Trước sự điên cuồng này Thiết Thủ đành phải chuyển sang phòng thủ. Nhưng chàng vẫn bị bức thối lui. Lãnh Huyết và Chu Bá Vũ thì toàn thân hư thoát không giúp gì được. Mẹ kiếp, Thiết Thủ, uy phong vừa này đâu rồi? Giết ta đi. Ngươi là đồ vô dụng, ngươi đi chết đi. Không ngờ, Thiết Thủ ta lại táng mạng trong tay tên điên này. Tại sao vậy? Sao lực của hắn mạnh như thế? Chẳng lẽ tiềm năng trỗi dậy chăng? Ta không thể hiểu được chết có gì vui đâu. Chỉ là một cảm giác bi thương buồn chán. Khi cảm giác bất hạnh này xuất hiện chỉ làm ta đau lòng muốn chết. Bảo huynh đệ, hảo bằng hữu của ta. Huynh đã bỏ ta mà đi. Nhưng huynh vĩnh viễn sống trong ta. Trong chiêu quyết tử này của Thiết Thủ lại phát ra một uy lực kinh người. Xông thẳng về phía trước. Huynh có nghe thấy không? Trong vô thức đòn công kích này lại chạm vào nỗi đau mất vô tình. Sau cơn phẫn nộ tất cả đều trút lên Tư Mã Hoàng Phần. Nếu Tư Mã Hoàng Phần vì quá khát khao cái chết mà có sức mạnh như lửa, thì sức mạnh của Thiết Thủ là vì trong chiêu thức của chàng có tình. Hừ, tên chó chết Thiết Thủ. Còn chút xíu nữa thôi là ngươi làm ta tan xác rồi. Ngươi làm ta thất vọng quá. Ngươi chết chắc rồi. Bên này Tả Võ Vương áp đảo Truy Mệnh đến nín thở. Sao vẫn chưa thấy bản lĩnh chuyển bại thành thắng của tiểu tử này, rốt cuộc bên trong có ẩn tình gì? Tả Võ Vương lợi hại thật, không hiểu lời Thế Thúc nói có huyền cơ gì. Hóa ra Gia Cát tiên sinh chỉ muốn Truy Mệnh tránh đối đầu với Vương gia để kéo dài mạng sống, chứ không thể dùng đánh bại Vương gia. Ngày trước người giả dạng làm Lãnh Huyết để ám sát Gia Cát chính là Tả Võ Vương. Ta không được khinh suất để khỏi mắc lừa ngụy kế của Gia Cát tiên sinh. Hê, cứ giữ lời 4 thành công lực phòng bị, còn tất cả tập trung tiêu diệt tên này. Chính vì lý do đó mà Truy Mệnh mới kéo dài trận đấu đến giờ. Nhưng Tả Võ Vương đã nhìn thấy thân pháp của Truy Mệnh. Đến lúc kết thúc trò chơi rồi. Lúc này ngươi chết được rồi đó. Truy Mệnh bị trúng trường của Vương Gia Liệu có toàn mạng. Ngươi dám thi gan với ta à? Không bắt được ngươi về quy án ta chết không nhắm mắt. Cái chết của vô tình tạo nên một sức mạnh phi phàm cho Thiết Thủ. Nhưng chân khí của chàng đã cạn kiệt. Cuối cùng chàng vẫn không thay đổi được tình thế nhưng lại thất bại trong danh dự. Ngươi đã quyết ôm hận mà chết thì lão tử đây sẽ cho ngươi toại nguyện. Kiếp sau dù có làm súc vật thì cũng chớ đến mà gặp ta. Một tiếng nổ lớn khiến Tư Mã Hoàng Phần chú ý. Hả? Truy Mệnh vẫn còn sức để phản công lại Tả Võ Vương. Tả Võ Vương đã bị trúng chiêu thọ thương. Quái lạ, tại sao trường kình của y lại nhẹ đến thế? Mặc kệ, phải nắm lấy cơ hội. Tại sao lại như thế chứ? Truy Mệnh chỉ hít một hơi dài đã ra chiêu liên hoàn vào Tả Võ Vương. Không động phái. Khai sơn thủ.
Tả Võ Vương bị bức thối lui 3 bước. Chẳng lẽ là ảo giác, nội lực của ta đang tan tác. Gậy ông đập lưng ông. Gia Cát tiên sinh mỉm cười nhẹ tựa hồ đã đoán trước mọi việc. Tư Mã Hoàng Phần chợt thất sắc. Tặng cho người một cước nè. Không thể nào, thủ lĩnh võ công cái thế sao lại bại dưới tay tiểu tử này. Tả Võ Vương đẩy trường đứng dậy. Thế sự biến ảo khó đoán. Vương gia cần biết rằng thế gian không có chuyện gì là chắc chắn cả. Gia Cát, ngươi giở thủ đoạn gì với ta? Lão phu chỉ phòng xa, nên mỗi ngày đều bỏ vào lư hương một ít chi thúy u. Đây là thứ kỳ hoa dị thảo không có độc, nhưng khi gặp nhiệt thì lại kịch độc, người luyện võ hít phải khí này thì không hội tụ được chân lực. Chất độc này không phương hại đến bản thân. Vài ngày sau là hết. Rốt cuộc là ta đã sai ở đâu khiến ngươi phải nghi ngờ? Để đạt được mục đích vương gia đã tự diệt cả nhà. Kỳ thực là khó ai có thể nghi ngờ được, nhưng tiếc là dù thủ đoạn của ngài có tàn khốc đến đâu thì ngài vẫn chỉ là con người. Sợ già, sợ chết, và sợ bá nghiệp thiên thu không người nối dõi. Sơ hở của ta là do con ta ư? Đúng, chỉ đúng một nửa. Vì người bị giết trong trận đó là người giả An Trịnh Hầu. Hôm ấy tuy Gia Cát tiên sinh cứu được Tả Võ Vương, và không tiếc chân khí để trị thương cho Tả Võ Vương. Nhưng trong khoảnh khắc thời gian này thì Gia Cát tiên sinh bằng kinh nghiệm từng trải của mình đã bắt đầu có sự nghi ngờ. Những điều thật sự làm ông ta cảnh giác là tin tức từ Vô Tình. Năm xưa An Trịnh Hầu từng giao đấu với Vô Tình và đã bị thương ở tay. Nhưng khi kiểm tra tử thi của An Trịnh Hồng thì lại không thấy vết sẹo nào. Gia Cát tiên sinh vẫn chỉ thương cho cả Võ Vương, nhưng ông bí mật đi thăm dò, lý do thăm bệnh thái tử của Diệp Nhất Chi. Bệnh tình của thái tử rất cổ quái. Mạch lúc nóng lúc lạnh, theo ta là trúng độc. Trúng độc. Đúng vậy, độc này tuy không chí mệnh nhưng độc tính mạnh để lâu là không tốt. Xem ra chỉ có một mục đích duy nhất là không muốn ngự y đến điều trị. Có thể đầu độc được thái tử, người này chắc chắn có rất nhiều kẻ tâm phúc trong cung. Quan trọng nhất là người này không muốn để Diệp Thần Y trị thương cho Tả Võ Vương thì thiên hạ cũng chẳng có ai chữa được cả. Nghĩa là vương gia không sống nổi trừ khi Thế Thúc bất chấp nguy hiểm tiêu hao nguyên khí để chữa thương cho vương gia, chờ Diệp Thần Y đến. Chờ đến lúc đó dù có cứu được Tả Võ Vương thì ta tin rằng chuyện cũng đã xong xuôi. Trừ khi mục tiêu chính không phải vương gia mà là Thế Thúc. Còn một vấn đề nữa là kẻ đó muốn chúng ta tin rằng An Trịnh Hầu đã chết. Nhưng con đã từng giao thủ với An Trịnh Hầu. Nếu không phải sinh ra trong gia đình vương hầu thì đâu có rạng rỡ như ngày nay. Tại sao chỉ thà có An Trịnh Hầu lại tạo hiện trường giả che giấu việc An Trịnh Hầu vẫn còn sống? Rốt cuộc là kẻ nào đã sát hại cả nhà Tả Võ Vương? Là Tả Võ Vương. Hùm dữ không ăn thịt con. Hơn nữa nếu giết chết đứa con độc nhất thì sau này sẽ không có người kế tục. Nhưng để chúng ta tin ông ta là nạn nhân, ông ta đành phải bày binh bố trận đánh lừa chúng ta. Chưa có chứng cứ nên bây giờ không nên đánh rắn động cỏ. Chúng ta sẽ tương kế tựu kế. Thế là bề ngoài Gia Cát tiên sinh vẫn duy trì sự sống của vương gia, nhưng lại ngấm ngầm bỏ độc dược vào lư hương để khống chế võ công của vương gia. Cái tim lãnh huyết bị Chu Bá Vũ đả thương cũng được loan khắp thành. Vô Tình và Thiết Thủ còn nói chuyện với nhau, để Tả Võ Vương càng thêm chủ quan. Đúng như dự liệu, các hung thủ lợi dụng lúc thằng hầu phủ không có người để hành động. Điều ngoài dự liệu của Gia Cát tiên sinh là cả Võ Vương quá lợi hại làm xoay chuyển tình thế. Cứ tưởng công lực hắn chỉ còn 3 thành, nào ngờ lại rất sung mãn. Cuối cùng Gia Cát tiên sinh đành phải dở kế sách cuối cùng để chuyển bại thành thắng. Ha ha, hóa ra là thế. Có được một đối thủ xứng tầm như Gia Cát tiên sinh quả là phúc đức của bổn vương. Bốn vương vẫn có một chuyện chưa hiểu. Tại sao tiên sinh không tự tay xuất thủ mà phải mạo hiểm tính mạng của Truy Mệnh? Lão phu tuy tu luyện thâm hậu hơn Truy Mệnh, nhưng nếu do lão phu ra tay thì chỉ sợ độc chưa kịp phát tác thì đã bị vương gia kết liễu rồi. Lão phu gặp nguy hiểm, Truy Mệnh há lại đứng nhìn? Lúc đó há chẳng phải cả Truy Mệnh cũng là nạn nhân của vương gia sao? Với công lực của ta thì chất độc này cũng chỉ một thời gian ngắn là hóa giải được.
Nếu ta hiểu được điều này sớm hơn thì thời gian kế của hắn đâu dễ thành công. Vì vương gia xem thường ta, Thế Thúc lại cố ý làm vương gia thận trọng hơn để hắn mất sức, ta mới có cơ hội kéo dài trận đấu chờ độc tính phát tác. Nếu là Thế Tốt ra tay thì vương gia đã dở hết toàn lực ứng phó rồi. Thế Thúc quả là lợi hại. Vương gia, ván cờ này ngài đã thua rồi, đưa tay chịu trói đi. Ta đã thua rồi ư? Bọn họ đều đã. 4 vương đã rơi vào đường cụt, không còn lối để đi nữa rồi. Kết cục này là đáng lắm. Chắc đã chịu đối diện sự thật, chịu đầu hàng. Thành bại luận anh hùng, bổn vương thua tâm phục khẩu phục, nhưng ta đâu thể quỳ gối trước tên hôn quân vô năng đó. Bổn vương thà chết chứ không theo. Ngừng tay. Nếu hắn tự xử thì Thế Thúc sẽ khó mà ăn nói với thánh thượng. Lược Thương, coi chừng trúng kế. Quá muộn rồi. Nguy. Khi biết mình đã bị gài bẫy thì truy mệnh đã không còn đường lui nữa. Côn Luân đại điều phái. Xích Cửu đoạt. Sao bỗng dưng hắn lại hồi phục công lực được? Số bộ đầu, về chầu địa phủ đi. Gia Lượng tiên sinh nhanh tay đỡ lấy truy mệnh. May mà Lược Thương đã kịp thời vận nội lực để bảo vệ tim, nếu không thì nguy. Diêm không đoạt hồn. Xích Cửu đoạt. Tam giới chân nguyên. Khổ nạn trưởng. Không ngờ công lực lại hồi phục đến 5 thành. Phá hỏng đại sự của ta, nạp mạng đi. Siêu thần đoạt phách. Tả Võ Vương tựa hồ như không cần hồi tức xông đến. Gia Cát tiên sinh vì bận cứu truy mệnh nên vọt ra ngoài. Để chạy tội, ông không tiếc dùng bằng mô tà đạo hủy đi tu luyện cả đời. Tả Võ Vương ông đúng là hết thuốc chữa. Đến tính mạng còn giữ không được thì nội công thâm hậu có ích gì. Chi bằng tự diệt. Về đấu trí thì ta chấp nhận thua cuộc, nhưng về võ công thì đâu dễ. Ta sẽ cho ngươi thấy. Tả Võ Vương có dị bẩm về võ học, lại học được rất nhiều môn võ công bí hiểm. Vì vậy không ai biết được sở học của ông ta đến đâu. Thiên Trúc Bà La môn dị thuật. Huyết Đà La đại pháp. Thiên Trúc dị thuật có thể dùng máu làm đường dẫn để huy động nội lực. Tả Võ Vương đã bất chấp tính mạng dùng thuật này để tạm thời phát huy nội lực. Bản lĩnh thủ lĩnh đúng là quán tuyệt thiên hạ. Chỉ cần thủ lĩnh hạ được Gia Cát, còn ta hạ tên này là xong. Tư Mã Hoàng Phần vẫn nghĩ rằng Tả Võ Vương có thể xoay chuyển được tình thế và sẽ thực hiện được giấc mơ của hắn. Lão Phu hôm nay đành phải đại khai sát giới. Thế thiên hành đạo. Tả Võ Vương liều chết kháng cự. Gia Cát tiên sinh thì tận lực xuất chiêu. Kết cục sẽ như thế nào? To be continued.